có tâm được phước. Khi lòng giác ngộ tu hành, thiện tâm thiện ý, hiền lành thẳng ngay, nhân từ mở rộng vòng tay, số phận cũng sẽ đổi thay đẹp đời. Đức năng thấu động Phật trời, chân tu vững bước, sáng ngời tương lai. Tâm thành hành thiện miệt mài, hồng ân soi sáng, phước tài bền lâu. Ngại chi một cuộc bể dâu, sống có tâm đức, buồn sầu tiêu tan. Muôn sự trên chốn trần gian, nhân nào quả nấy, hợp tan lẽ thường. Thiện lành trời Phật yêu thương, độ trì dẫn dắt, chỉ đường tiến thân. Gội sạch bụi bẩn hồng trần, sám hối tu sửa, dần dần thảnh thơi. Ngẫm suy vạn sự trên đời, có gieo có gặt, luật trời công minh. Dù là người nhục hay vinh, có tâm có đức, phước sinh độ đời.